Nằm giữa vùng đất miền Tây hiền hòa, thành phố Sóc Trăng không chỉ là đầu mối giao thương quan trọng mà còn là nơi hội tụ nét văn hóa đặc trưng của ba dân tộc Kinh, Hoa, Khmer. Từ những ngôi chùa cổ kính, những con đường rợp bóng cây xanh cho đến các khu chợ nhộn nhịp và những món ăn dân dã đậm hương vị miền Tây, tất cả tạo nên một nét riêng rất Sóc Trăng. Trong video hôm nay, Minh TV xin mời các bạn trở lại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng sau những ngày tỉnh Sóc Trăng được sáp nhập vào thành phố Cần Thơ, cùng cảm nhận nhịp sống của thành phố, ngắm nhìn những công trình quen thuộc và tận hưởng bầu không khí thân quen của vùng đất này nhé. Mình đang đi trên tuyến quốc lộ 1A hướng từ Bạc Liêu đến Sóc Trăng. Đây là cổng chào vào trung tâm của thành phố. Đây là tuyến đường Trần Hưng Đạo. Ngôi chùa Chơ Roi Tum Chắc. Hôm nay mình đến thành phố Sóc Trăng vào dịp người dân đang chuẩn bị đón chào lễ hội ốc ong bóc, lễ hội đua ghe ngò truyền thống năm 2025 của đồng bào dân tộc Khmer. Sau ngày 1 tháng 7 2025, thành phố Sóc Trăng không còn là một đơn vị hành chính độc lập mà sẽ trở thành một phần của thành phố Cần Thơ, trực thuộc Trung ương. Riêng các phường của thành phố Sóc Trăng cũ cũng sẽ được sắp xếp lại và đổi tên. Cụ thể, thành phố Sóc Trăng cũ sau khi sáp nhập sẽ còn lại hai phường là phường Phú Lợi và phường Sóc Trăng. Các phường 1, phường 2, phường 3, phường 4 của thành phố Sóc Trăng cũ được sáp nhập để thành lập một phường mới là phường Phú Lợi. Các phường 5, phường 6, phường 7, phường 8 được sáp nhập để thành lập phường Sóc Trăng. Ngoài ra, phường 10 của thành phố Sóc Trăng được sáp nhập với thị trấn Mỹ Xuyên và xã Đại Tâm để thành lập phường Mỹ Xuyên. Các ngôi chùa trên địa bàn của thành phố Sóc Trăng cũ, nay là thành phố Cần Thơ,
Hiện mình đang đi trên đường Trần Hưng Đạo, phường Phú Lợi, thành phố Cần Thơ hiện nay. Đây là vòng xoay đường Trần Hưng Đạo và đường Phú Lợi. Đây thuộc địa bàn của phường 3, thành phố Sóc Trăng cũ, nay là phường Phú Lợi của thành phố Cần Thơ. Mỗi con này học chuyên gạch đó. Thời gian qua, người dân và các doanh nghiệp lo lắng việc sáp nhập tỉnh sẽ tác động đến tăng trưởng thương mại dịch vụ. Nhưng thực tế, hoạt động này vẫn ổn định và trên đà tăng trưởng tích cực, góp phần quan trọng vào mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Sóc Trăng trong năm 2025, nay là thành phố Cần Thơ. Cơ cấu kinh tế của thành phố đang dịch chuyển mạnh mẽ theo hướng tăng trưởng tỷ trọng các ngành thương mại, dịch vụ, du lịch và công nghiệp, xây dựng, giảm dần tỷ trọng nông nghiệp. Điều này cho thấy sự phát triển theo hướng hiện đại, bền vững. Thành phố đặc biệt chú trọng phát triển hạ tầng đô thị, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội để thành phố tiếp tục vươn lên, hướng tới đô thị loại 1 trong tương lai. Thành phố cũng tập trung phát triển du lịch với các dự án nhằm khai thác tiềm năng du lịch địa phương, đặc biệt là các giá trị văn hóa độc đáo của cộng đồng các dân tộc Kinh, Hoa và Khmer. Vòng xoay đường Trần Hưng Đạo và đường Lê Hồng Phong. Vòng xoay đồng hồ đường Trần Hưng Đạo và đường 30 tháng 4.
Đến đây là hết tuyến đường Trần Hưng Đạo. Đến tuyến đường Hai Bà Trưng. Đây thuộc phường 1, thành phố Sóc Trăng cũ, nay là phường Phú Lợi của thành phố Cần Thơ. Tuyến đường Hai Bà Trưng có mật độ dân cư đông đúc và buôn bán sầm uất nhất trong thành phố. Đến đây là ngã tư đường Hai Bà Trưng và đường Lý Thường Kiệt. Phía trước là cây cầu quay. Cầu quay bắc qua dòng sông Mapero. Bên kia cầu quay đi thẳng là tuyến đường Tôn Đức Thắng. Đến đây mình đi dọc trên tuyến đường Lý Thường Kiệt để đến cầu Mapero. Nơi đây sắp diễn ra lễ hội đua ghe ngò ốc ong bóc năm 2025 trong vài ngày tới. Đây là cầu Mapero. Lễ hội đua ghe ngò năm 2025 sẽ được diễn ra trên đoạn sông này.
bên kia là khán đài A. Bên này cũng được dựng tạm khán đài B, đối diện khán đài A. Các hàng quán của người dân cũng đang chuẩn bị bày bán phục vụ cho du khách và người dân dọc theo dòng sông. Đây là các vận động viên đang chuẩn bị bơi thử ghe trên sông. Cái này mình bắt đầu mình tập bơi hay gì? Mình tập giờ hả? Dạ, thử câu. Quay thì tao yên luôn. Dạ, đủ bia mà. Đó. Giải đua ghe ngò trong lễ hội ốc ong bóc năm 2025 dự kiến sẽ có khoảng 60 đội ghe ngò nam và ghe ngò nữ trong và ngoài thành phố tham gia. Thi đấu ở hai nội dung cự ly 1.200m cho nam và 1.000m cho nữ. Lễ hội ốc ong bóc đua ghe ngò thành phố Cần Thơ năm 2025 nhằm tôn vinh những nét đẹp văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc Khmer trên địa bàn của thành phố, đáp ứng tâm tư nguyện vọng, nhu cầu sinh hoạt, đời sống văn hóa, tinh thần của đồng bào các dân tộc nói chung và đồng bào dân tộc Khmer nói riêng. Lễ hội được tổ chức quy mô cấp thành phố và sẽ được diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11 năm 2025. Bây giờ mình sẽ chạy dọc một đoạn dọc theo dòng sông nơi sắp diễn ra lễ hội. Hai bên đường đã có nhiều hàng quán bày bán phục vụ cho du khách đến tham quan lễ hội. Cầu 30 tháng 4 bắc qua sông Mapero.
qua cầu là đường Xô Viết Nghệ Tĩnh. Đây thuộc địa bàn của phường 6 thành phố Sóc Trăng cũ, nay là phường Sóc Trăng của thành phố Cần Thơ. Nó quẹo theo cái đường xe tải quẹo. Đường 30 tháng 4, phường Phú Lợi, thành phố Cần Thơ. Đường Nguyễn Huệ, phường Phú Lợi, thành phố Cần Thơ. Đến đây là đường Lê Duẩn. Bên đó là bệnh viện Đa khoa Sóc Trăng.
rời dòng sông Maspero, mình đến vòng Tây khu đô thị 5A để ghé vào khu hội chợ thương mại đang diễn ra trên địa bàn của phường Phú Lợi. Khu hội chợ diễn ra từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, 2025 tại khu đô thị 5A, phường Phú Lợi. Dự kiến có khoảng 400 gian hàng trưng bày sản phẩm các doanh nghiệp, hợp tác xã, cơ sở sản xuất, cơ quan, đơn vị địa phương trong và ngoài thành phố. Đến đây mình trở lại đi trên đường Phú Lợi hướng ra quốc lộ 1A. Đây là tuyến đường được đặt tên cho phường Phú Lợi, thành phố Cần Thơ.
Đến đây là quốc lộ 1A. Và đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.